Trong nhiều năm, tòa tháp này bị coi như là đã chết, một siêu dự án bị bỏ hoang. Hàng trăm triệu đô la bị chôn vùi giữa sa mạc. Thế nhưng ngay lúc này, giữa sa mạc Ả Rập, tòa tháp ấy đang vươn lên với tốc độ chóng mặt. Tòa tháp Jeddah, hay còn gọi là Kingdom Tower, được thiết kế để trở thành tòa nhà đầu tiên trên thế giới cao trên 1 km. Vào cuối tháng 12 năm 2025, tháp Jeddah đã lặng lẽ vượt qua một cột mốc quan trọng, hoàn thành 80 tầng. Nhưng điều thực sự khiến giới xây dựng choáng váng không phải là số lượng tầng mà là tốc độ xây dựng. Hiện nay, cứ mỗi 3 ngày một tầng mới lại được hoàn thành. Nếu tốc độ này được duy trì, công trình có thể chạm mốc 1 km vào năm 2028, trở thành công trình cao nhất từng được con người xây dựng. Nhưng sự trở lại của công trình cũng khiến nhiều người đặt câu hỏi, liệu đây có phải là màn tái xuất vĩ đại nhất trong lịch sử xây dựng hay chỉ là sự chuẩn bị cho một cú sụp đổ khác? Và điều gì có thể làm trật bánh một trong những dự án xây dựng tham vọng nhất lịch sử? Bởi vì sau 7 năm đình trệ, việc khởi động lại một công trình khổng lồ ở quy mô này là điều chưa từng có tiền lệ. Tháp Jeddah không chỉ đơn thuần là một tòa nhà cao giữa sa mạc, nó được định vị là trung tâm của một kế hoạch lớn hơn rất nhiều. Một dự án trị giá 20 tỷ USD mang tên Jeddah Economic City trải dài dọc bờ Biển Đỏ, bao gồm các khu thương mại, khu dân cư cao cấp và các điểm du lịch. Toàn bộ khu tổ hợp này có diện tích lên tới 5,2 triệu mét vuông. Mục tiêu là tạo ra một trung tâm đô thị hoàn toàn mới, thu hút các nhà đầu tư quốc tế, đa dạng hóa nền kinh tế vốn phụ thuộc nhiều vào dầu mỏ, và cuối cùng là giảm áp lực cho khu trung tâm chật chội của thành phố Jeddah. Ý tưởng về tháp Jeddah lần đầu được nhắc đến vào năm 2008, khi Ả Rập Xê Út muốn sở hữu một biểu tượng kiến trúc đẳng cấp thế giới. Nó không chỉ đơn thuần là câu chuyện về chiều cao. Ngay từ đầu, tham vọng đã vô cùng lớn. Tòa nhà này phải trở thành biểu tượng cho khát vọng kinh tế, công nghệ và văn hóa của Ả Rập Xê Út trong nhiều thập kỷ tới. Và việc lựa chọn Jeddah không hề ngẫu nhiên. Nằm bên bờ Biển Đỏ, đây vừa là cửa ngõ dẫn tới Mecca, vừa là cảng biển lớn kết nối châu Phi, châu Á và châu Âu. Xây dựng tòa tháp cao nhất trái đất tại đây gửi đi một thông điệp rất rõ ràng: Ả Rập Xê Út nghiêm túc trong việc trở thành một cường quốc toàn cầu về đổi mới, du lịch cao cấp và thương mại quốc tế. Nhưng ngay cả khi có tầm nhìn, tham vọng và tiền bạc, biến giấc mơ này thành hiện thực đòi hỏi phải giải quyết những bài toán kỹ thuật chưa từng được thử nghiệm ở quy mô này. Ngay từ đầu, tòa tháp đã được thiết kế để phá vỡ các kỷ lục không chỉ về chiều cao mà còn về kỹ thuật. Các kiến trúc sư Adrian Smith và Gordon Jean, công ty có trụ sở tại Chicago đứng sau Burj Khalifa, đã thiết kế tòa tháp với mục tiêu cao ít nhất 1007 m. Nhưng vượt qua cột mốc 1 km không chỉ là một thành tựu kiến trúc, đó là một bài toán kỹ thuật mà chưa ai từng giải quyết trọn vẹn trước đây. Khi tập đoàn Saudi Bin Laden chính thức quay trở lại công trường vào tháng 1 năm 2025 với hợp đồng trị giá 2 tỷ USD, họ hiểu rất rõ mình đang đối mặt với điều gì. Khởi động lại một dự án sau 7 năm ngừng hoạt động đã đủ khó. Làm điều đó ở quy mô này thì đúng là một cơn ác mộng chờ sẵn. Thách thức đầu tiên là bê tông. Đây không phải loại bê tông thông thường, mà là loại có thể nâng đỡ một tòa tháp cao 1 km. Mỗi mét khối bê tông phải chịu được những lực có thể nghiền nát các tòa nhà thông thường. Vì vậy, công trình phải sử dụng các công nghệ tiên tiến nhất để sản xuất bê tông hiệu suất cao ở mức chưa từng đạt được trước đây. Theo công ty kỹ thuật kết cấu Thornton Tomasetti, hơn 50% khối lượng bê tông đã được hoàn thành, tương đương 250.000 mét khối bê tông, đủ để đưa tòa tháp vượt mốc 300 mét. Nhưng mọi thứ bắt đầu trở nên phức tạp khi vượt qua 500 mét. Đó là một bài toán logistics có thể phá hỏng toàn bộ tiến độ. Những máy bơm bê tông hiện đại nhất thế giới hoạt động ở áp suất khoảng 153, chỉ đủ để bơm bê tông lên cao 500 m trong điều kiện lý tưởng. Kỷ lục thế giới là 621 m, được thiết lập năm 2015. Vượt qua mức đó, việc vận chuyển bê tông trở nên chậm chạp và phức tạp hơn rất nhiều. Khi đó, các kỹ sư buộc phải sử dụng cần cẩu và thùng treo, một phương pháp chậm hơn, rủi ro hơn và tốn kém hơn. Mỗi tầng bổ sung đều tiềm ẩn nguy cơ chậm tiến độ, đội chi phí và rủi ro an toàn. Ở quy mô này, chỉ một chậm trễ nhỏ cũng có thể tiêu tốn hàng chục triệu đô la. Đó là lý do tại sao, ở phần đỉnh tháp Jeddah, một quyết định mang tính đột phá được đưa ra: dùng thép thay cho bê tông.
Chuyển sang thép ở các tầng trên giúp loại bỏ hoàn toàn bài toán bơm bê tông và tăng tốc độ thi công. Đây là chiến lược quen thuộc với hầu hết các tòa nhà cao trên 600 m. Ngay cả tháp Burj Khalifa cũng đã áp dụng cách này. Giống như Burj Khalifa, phần đỉnh của tháp Jeddah cũng không có người sử dụng. Khu vực này, gọi là Spire, cao khoảng 350 m, chủ yếu chứa các thiết bị kỹ thuật. Nó cũng được thiết kế để trở nên ngoạn mục, một biểu tượng, một tuyên bố vượt qua mốc 1 km và giành ngôi vị tòa nhà cao nhất thế giới. Để làm được điều đó, dự án cần khoảng 80.000 tấn thép. Ở độ cao 1.000 m, gió không chỉ thổi, nó còn xoáy. Hiệu ứng vortex setting có thể tạo dao động cộng hưởng. Nếu thiết kế sai, tòa nhà có thể rung như một dây đàn khổng lồ. Vậy giải pháp là gì? Mặt bằng móng của tháp Jeddah thường được mô tả là hình ba cánh, không phải vì thẩm mỹ. Đó là một giải pháp khí động học, được thiết kế để phá vỡ các xoáy gió trước khi chúng kịp hình thành và khuếch đại dao động. Mô phỏng cho thấy đỉnh tháp có thể dao động khoảng 1 đến 2 mét. Nghe có vẻ đáng sợ, nhưng với quy mô này, điều đó là bình thường. Khi các tòa nhà ngày càng cao và nặng, chúng phải đối mặt với hai kẻ thù không khoan nhượng, trọng lượng khổng lồ của chính mình và lực gió ngang. Với chiều cao 1.000 m và trọng lượng ước tính 900.000 tấn, tháp Jeddah đòi hỏi một kết cấu được tinh chỉnh hoàn hảo cho quy mô phi thường này. Nhưng sự ổn định của một công trình khổng lồ như vậy không bắt đầu từ trên cao mà bắt nguồn từ dưới lòng đất. Vị trí xây dựng tháp Jeddah nằm ngay gần Biển Đỏ, nơi có địa chất không lý tưởng. Để đỡ gần 900.000 tấn tải trọng, họ sử dụng khoảng 270 cọc móng, có cọc sâu hơn 100 m. Tất cả neo vào một bản móng bê tông dày khổng lồ. Nếu phần móng sai lệch vài cm, 1 km phía trên có thể lệch hàng mét. Đây là trò chơi của sự chính xác tuyệt đối. Chưa hết, vị trí gần Biển Đỏ còn mang đến một kẻ thù khác, ăn mòn nước mặn. Để chống lại điều này, các kỹ sư sử dụng bê tông hiệu suất cao và cốt thép đặc biệt, được thiết kế để chịu được hàng chục năm trong môi trường mặn, ẩm và nhiệt độ khắc nghiệt. Mọi giai đoạn thi công móng đều được giám sát theo thời gian thực. Các cảm biến đặt sâu dưới lòng đất liên tục theo dõi sự chuyển động của đất và hành vi của bê tông. Ở mức độ phức tạp này, không có chỗ cho sự ước lượng, bởi tháp Jeddah không được thiết kế cho vài năm mà cho nhiều thập kỷ. Khởi động lại một công trường đã khó. Khởi động lại tòa nhà cao nhất từng được xây dựng sau 7 năm bỏ hoang còn khó hơn rất nhiều. Khi các đội xây dựng quay lại vào đầu năm 2025, họ không trở về một công trường trống rỗng. Họ trở lại một tòa tháp đã cao hàng trăm mét, bị phơi ngoài trời suốt nhiều năm dưới cái nóng, độ ẩm, gió mạnh và khí hậu ven biển khắc nghiệt của Biển Đỏ. Do đó, trước khi xây thêm dù chỉ một tầng, các kỹ sư luôn phải trả lời một câu hỏi sống còn: mọi thứ có còn an toàn không? Ở độ cao 1 km, một người sẽ mất hơn 30 phút nếu leo bộ. Vì vậy, Jeddah Tower cần một hệ thống thang máy phi thường. Tổng cộng, 59 thang máy sẽ được lắp đặt, trong đó có 5 thang đôi 2 tầng, có thể chở 2 nhóm hành khách cùng lúc. Hệ thống này không hoạt động như các tòa nhà thông thường, không có thang nào chạy thẳng từ tầng trệt lên đỉnh. Thay vào đó, tòa tháp được tổ chức quanh 3 sảnh trung chuyển trên cao. Hành khách đi thang nhanh lên một sảnh trung chuyển, sau đó đổi sang thang khác để phục vụ khu vực tương ứng. Về tốc độ, các thang máy sẽ đạt hơn 36 km/h. Nhanh nhưng được kiểm soát, có chú ý. Tốc độ quá cao có thể gây khó chịu, đặc biệt trong các hành trình thẳng đứng dài. Khoảng 36 km/h là tốc độ tối ưu để giảm cảm giác khó chịu do gia tốc và giảm tốc. Ở độ cao này, thang máy không chỉ là phương tiện, nó là công nghệ sống còn. Nếu không có hệ thống thang máy tiên tiến này, tháp Jeddah sẽ không phải là một tòa nhà chọc trời. Nó thậm chí còn không thể sử dụng. Nó chỉ đơn giản là công trình rỗng cao nhất từng được xây dựng. Ở khoảng 630 m, một ban công quan sát sẽ vươn ra khỏi thân tháp. Đây có thể trở thành điểm ngắm cảnh cao nhất thế giới. Đứng ở đó, bạn không chỉ nhìn thấy Biển Đỏ, sa mạc Ả Rập và toàn bộ thành phố Jeddah, mà còn nhìn thấy cả đường cong của trái đất. Jeddah Tower không đứng một mình. Nó là trung tâm của Jeddah Economic City, dự án hàng chục tỷ USD, với mục tiêu là đa dạng hóa nền kinh tế, giảm phụ thuộc vào dầu mỏ, thu hút đầu tư toàn cầu. Nó là biểu tượng của Saudi Vision 2030. Ả Rập Xê Út muốn chứng minh rằng họ có thể xây dựng tương lai từ sa mạc. Từ kim tự tháp Giza đến Empire State đến Burj Khalifa, con người luôn muốn xây cao hơn, không chỉ để ở hay làm việc, mà để chứng minh giới hạn có thể bị phá vỡ. Jeddah Tower có thể trở thành cột mốc mới của tham vọng đó. Từng có thời điểm người ta tin rằng công trình này đã thất bại, nhưng giờ đây
nó đang cao lên với tốc độ chóng mặt. Nếu hoàn thành vào năm 2028, Jeddah Tower sẽ chính thức vượt qua Burj Khalifa. Nhưng câu hỏi lớn hơn là sau 1 km, liệu con người có dừng lại hay chúng ta sẽ tiếp tục vươn cao hơn nữa? Đây là High Tech Amazing. Và nếu bạn yêu những công trình vượt giới hạn nhân loại, đừng quên đăng ký kênh. Chúng ta sẽ còn khám phá những điều phi thường hơn nữa.